Nhưng lớn tuổi người già mà có các cái sẹo mổ ở vùng đầu thì nó sẽ chắc là sẽ có bất thường. Est-ce que le début des symptômes est brutal ou progressif? Các cái triệu chứng tiến triển như nào? Si c'est brutal, on pensera à un accident vasculaire cérébral. Si c'est progressif, ce sera peut-être une tumeur. Thầy hỏi triệu chứng nhưng mà nó sẽ đến cấp tính hay là nó đang mãn tính rồi. Ví dụ như nếu mà tổn thương sẽ đến mãn tính từ từ rồi thì khả năng nó là khối u. Il faut regarder s'il y a d'anciens examens, scanner ou IRM. Comme ça, on peut regarder si la lésion elle a grossi, si elle a diminué. Si elle grossit vite, c'est plutôt une tumeur. Si elle a diminué, c'est pas une tumeur. Hỏi xem là bệnh nhân đã làm cái xét nghiệm trước đấy chưa, ví dụ như bệnh nhân đã chụp các hình trước đấy rồi, mình sẽ có thể chụp so sánh lại. Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? Trên cái hình CT này thì là mình thấy tức là mình có thấy tổn thương không? Nhận xét gì? Il y a une vision hypertoxicité Ça là? Oui. Non. Ça, c'est un artefact. Il y a beaucoup d'os ici. Dans la fosse postérieure, on peut avoir des artefacts à cause de l'os. Ça se fait sans injection, avec injection. Cái hình mà tăng tỉ trọng ở cái chỗ thân não ấy không phải tổn thương đâu, mà là cái artifact thì anh nhiễu ảnh em. C'est sans injection. Đây là cái phim chụp không tiêm. Qu'est-ce que vous pensez de la substance blanche? Bạn ông ấy hỏi là mình nghĩ gì về hình ảnh của chất trắng ở bệnh nhân này, cái chất trắng có bất thường gì không? L'hypodense. Hein? Vous êtes d'accord? C'est normal ou pas? Qu'est-ce que vous allez dire dans le compte rendu? Cái chất trắng của bệnh nhân này có vẻ nó hơi giảm tỉ trọng nhiều, thì là thầy hỏi là cái này có bình thường hay không? Đây có phải là phim bình thường không? À votre avis, il a quel âge le patient? Theo ý kiến các bạn thì bệnh nhân này khoảng bao nhiêu tuổi? C'est un bébé. C'est un bébé. Regardez, là il y a la suture métopique, elle est encore ouverte. La suture coronale, elle est ouverte. Si on faisait des fenêtres osseuses, on verrait que c'est ouvert. Là, il y a un truc qui s'appelle la synchone rose. Une synchone rose de la base du crâne. Là, c'est comme une suture. Ça, c'est normal chez le bébé, et après, ça disparaît. D'accord? Ça, c'est un bébé. Vì cái này là một bệnh nhân nhi xem bébé. Oui, c'est un bébé. Bởi vì là mình nhìn thấy là các cái đường khớp và xương sọ, đường khớp giữa này, đường khớp bên rồi thì các cái phần rỗng nề trên trở ấy, nó vẫn chưa liền. Đây là một cái bệnh nhân nhi. Suppose c'est libre. C'est normal. Chez le bébé, la substance blanche, elle n'est pas encore myélinisée. Il n'y a pas encore beaucoup de myéline autour des axones. La substance blanche est hypodense, c'est normal. Thì thầy nói là cái trẻ con ấy thì cái chất trắng này nó sẽ giảm tỷ trọng hơn so với người lớn, nguyên nhân là nó chưa được mê linh hóa các sợi trục, nên là nó giảm tỷ trọng như là bình thường. Donc on interprète en fonction de l'âge. D'accord? Si c'était quelqu'un de 15 ans ou 20 ans, ça serait pas normal. À 20 ans, on ne doit pas avoir la substance blanche aussi hypodense. Mais chez un bébé de 1 mois, c'est normal. Cái này nếu như mà là cái bệnh nhân mà lớn tuổi hơn một tí, mình là tầm 15-20 tuổi rồi, thì cái này là nó sẽ bất thường, nó thường liên quan đến thiếu oxy não ấy. Thì mình nhìn các rãnh của não nó không rõ và nó giảm tỷ trọng như này thì nghĩ tới cái bệnh lý lan tỏa, ví dụ như là thiếu oxy não.
Et puis, il faut avoir les renseignements cliniques. Chez le bébé, c'est important aussi. Pourquoi on lui fait un scanner? Đây là một, thứ nhất là mình phải nốt lại là một cái bệnh nhân nhi thì là rất là quan trọng để trong mình gặp cái phim này. Nhưng mà ông thầy có hỏi là tại sao bệnh nhân phải chụp CT? Mình có đang câu hỏi là tại sao phải chụp CT? Ça, c'est probablement un artefact. Sinon, si c'est un hématome, le bébé il est dans le coma, il est en train de mourir. D'accord? C'est sûrement un artefact. Cái chỗ tăng tỷ trọng ở cái phần thân não là cái artifact. D'accord? Après, on va regarder les citernes. Le liquide autour du tronc cérébral. Sur le scanner. Bon, ça c'est une IRM, mais au scanner, il faut bien regarder comme en IRM les citernes. Le liquide céphalorachidien autour du tronc cérébral. Tức là mình sẽ nghiên cứu cái dịch não tủy ấy. Cái dịch não tủy của nhân thì nhìn trên CT nó giảm tỷ trọng. Còn trên tổng từ nhất là cái chuỗi xung T2 thì mình nhìn thấy nó sáng và nhìn rất là rõ cái thành phần dịch não tủy trong não. Normalement, au scanner, comme en IRM, on voit du liquide autour du tronc cérébral. Dịch thì mình sẽ nhìn thấy nó ở xung quanh, tức là xung quanh não luôn, nó bao quanh toàn bộ não. Là, c'est un patient qui a eu un traumatisme crânien. C'est un alcoolique qui a eu un traumatisme crânien. Qu'est-ce que vous pensez de son scanner? Trên cái phim chụp này thì mình phát hiện ra cái trường ở trên này không? C'est un scanner sans injection. Les vaisseaux ne sont pas blancs. D'accord? Scanner sans injection. Đây là một cái phim mà không tiêm thuốc này, không tiêm thuốc bởi vì là cái mạch nó không sáng lên. Une masse hyperdensité. Une lésion spontanément hyperdense, donc extraventricule. C'est un petit hématome, une petite hémorragie extraventriculaire. D'accord? Một cái nốt tăng tỷ trọng tự nhiên ở trong não thứ tư, có thể là một cái máu cục hay cái gì dạng mạch thì il y a probablement un peu de sang au contact de la tente du cervelet ici. Vous voyez, c'est un petit peu trop blanc. Peut-être un tout petit hématome sous-dural au contact de la tente du cervelet. Cái lều tiểu não thì nó hơi tăng bên trái, nó hơi tăng tỷ trọng, nó hơi lớn hơn cái bên phải. Est-ce qu'il y a un effet de masse important? Est-ce qu'il y a des signes d'engagement? Non, parce qu'on voit bien les citernes partout, il y a du liquide autour du tronc cérébral partout, il n'y a pas d'engagement cérébral. D'accord? Mình nhìn thấy là các cái dịch ở quanh cầu não, cái bể đáy nó vẫn còn trong, nó vẫn bình thường, thì mình không nghĩ đây là một cái chảy máu. Le malade il est sorti de l'hôpital. Et 6 mois après, il revient, il a un autre traumatisme. Il continuait à boire de l'alcool, il a eu un accident de voiture, il a un autre traumatisme. Bệnh nhân này thì được cho ra viện, sau đó thì bệnh nhân đi về nhà. Bệnh nhân uống rượu và bị tai nạn, nên bệnh nhân lại quay trở lại. C'est le même malade. Qu'est-ce que vous pensez de son scanner? Đây cũng là cùng một bệnh nhân và mình nghĩ gì về cái tổn thương này? On voit qu'il y a des grosses lésions cérébrales, à la fois hypodenses et hyperdenses. Il y a des contusions œdémato-hémorragiques volumineuses. Đây là một cái tổn thương tăng giảm tỷ trọng hỗn hợp, có cái phù não xung quanh, có cái tỷ trọng của máu cục. Il y a peut-être un petit hématome sous-dural ici, sûrement un ici, hématome sous-duraux. Và mình còn nhìn thấy được là cái tỷ trọng của máu này lan vào cái khoang dưới màng cứng nữa. Il y a un gros effet de masse, il y a une déviation des structures médiales qui fait peut-être 15 mm là encore. Đẩy đường giữa lệch sang bên đối diện khoảng 15 mm. Là, le cerveau, il doit passer sous la faute du cerveau, entre la faute du cerveau et le corps calleux. Il y a probablement un engagement
sous-factoriel, sous la faute du cerveau vers la droite. Cái này là cái thoát vị dưới liềm đại não, thoát vị dưới liềm đại não. Et là, on voit plus du tout les citernes autour du mésencéphale. Vous voyez, on voit plus les citernes autour du mésencéphale. Và cái hệ thống cái bể não quanh cuống thì là bị xóa rồi. Nhìn trên này mình không thấy có cái dịch ở quanh trung não, ở quanh cầu não nữa. Je vous montre comment il était avant, au même niveau de coupe, là, ça. C'était par ici, entre ça et ça. D'accord? Đấy, thì On mình voyait du liquide. On voyait du liquide. D'accord? Mình quay lại cái phim chụp trước ấy, thì mình thấy là cái dịch này nhìn rất là rõ, đúng không? Nhìn rất là rõ cái bể đáy. Voilà. Quand il y a ça, c'est grave. Ça veut dire que le cerveau, il a tendance à s'engager. Engagement temporal. Cái đây là một trong những dấu hiệu của tiên lượng tồi cho bệnh nhân, bởi vì nó có nguy cơ tụt kém. Ça, c'est l'engagement sous la faute du cerveau, comme ça. Đây là mình đang nói đến cái phần thoát vị dưới liềm. Ça, c'est l'engagement temporal. Le temporal qui va partir en dedans et en bas et comprimer le tronc cérébral. Mũi tên màu vàng đấy là mô tả của cái thoát vị của Hevisha. Ça, c'est l'engagement vers le bas, engagement axial vers le bas. Il y a tout le cerveau qui descend vers le bas. Thoát vị của Hevisha là cái hồi hải mã mà nó chui qua cái chỗ mà lều tiểu não đấy. Còn cái màu đỏ thì là cái thoát vị trung tâm, tức là cả cái não nó tụt xuống, cả cái trung não nó tụt xuống thấp. Parfois le cervelet descend dans le trou occipital, un engagement cérébelleux en vert. Cái màu xanh là ví dụ như một cái u của tiểu não chẳng hạn, thì nó có thể đẩy các cái thủy nhậu, các cái bán cầu tiểu não vào hỗ trợ. Ça se voit surtout s'il y a une tumeur de la fosse postérieure, un hématome de la fosse postérieure, un œdème de la fosse postérieure. Đấy, mình hay gặp nhất là cái u hoặc là cái tụ máu ở cái vùng hố sau thì nó sẽ gây ra cái thoát vị màu xanh lá cây. Donc lui, il a un engagement sous-factoriel comme ça, sous la faute du cerveau. Ở đây thì mình sẽ nhìn thấy thoát vị dưới liềm này, dưới liềm đại não này. Peut-être un engagement temporal. Moi, je pense que ça, c'est le ventricule latéral qui est trop en dedans. Engagement temporal ici, peut-être. Có thể là kia nghi ngờ một cái thoát vị qua Hevisha nữa, nghi ngờ một thoát vị qua Hevisha. Probablement un engagement axial vers le bas, parce qu'on voit plus du tout les systèmes. Donc ce malade, il est dans le coma. Enfin, c'est très grave, d'accord? Đây là một trường hợp rất là tồi, khi lượng rất là tồi. Chez les malades qui sont graves, vous regardez toujours les citernes. Gác quá. Les malades de réanimation, après un gros traumatisme, vous regardez les citernes toujours. Vous dites elles sont normales, elles sont effacées, il y a des signes d'engagement. C'est bien ça. Nên là mình lúc nào đọc cái tổn thương này thì mình luôn luôn đi tìm cái thoát vị này. Và mình xem các cái bể não xem có bình thường không, các cái bể não quanh cuống có còn bình thường không. Un autre traumatisme, qu'est-ce que vous en pensez? Đây là một trường hợp chấn thương khác, và trường hợp chấn thương này thì là mình sẽ thấy gì ở trên phim ạ? Đây là mặt tính. C'est un scanner sans injection. C'est un scanner sans injection. Mà chú ý đây là cái phim không tiêm đâu ạ, đây là cái phim không tiêm. Là, il y a un hématome sous-dural ici. Một cái tổn thương tụ máu dưới màng cứng. Hétérogène. Không đồng nhất. Une hémorragie ménagée, il y a du sang dans la vallée sylvienne ici. Và nó còn lan đến các cái dãy của não nữa. Đây là tụ máu dưới nhện rồi, cả dưới màng cứng và dưới nhện. Il y a probablement un hématome sous-dural au contact de la tempe du cervelet ici. Cái tụ máu dưới màng cứng ở chỗ cái vị trí lều tiểu não. Il y a un gros effet de base, encore une fois, une grosse déviation des structures médianes. Nó đẩy não thất vào đường giữa. Il y a probablement un engagement sous-falcoriel ici. On voit pas bien, mais probablement un engagement sous-falcoriel ici. Và cái này có thể là một cái kèm theo một cái thoát vị dưới liềm. Il y a un gros engagement temporal droit. Engagement temporal droit. Và đây thì mình nhìn rất là rõ cái thoát vị qua Hevisha nó đẩy cái hồi hải mã vào cái cuống não. Ça c'est la corde temporale du ventricule latéral gauche. Ça c'est la même du côté droit. Elle est déplacée
en dedans. Hai cái Le sự ventricule, il va trop en dedans. hai cái sừng thái dương của não tuyến bên, một bên nó giãn và một bên nó xẹp. Le lobe temporal, il vient jusqu'ici. Đấy là, và cái đấy là thầy đang chỉ vào cả cái hồi hải mã, Y compris le tronc cérébral est déplacé de l'autre côté. Le tronc cérébral est déplacé de l'autre côté. để cái thân não lệch sang bên trái. Ça, c'est très grave. Cái trường hợp này thì cũng rất là tồi, cái lượng rất là tồi. Si on n'opère pas le malade, il va mourir, c'est sûr. Si on n'opère pas le malade, il va mourir. Il faut appeler le chirurgien, vous dites, il y a un gros hématome sous-dural, le malade a des signes d'engagement, il faut l'opérer tout de suite, et j'écris ça dans le compte-rendu. Vous appelez le chirurgien et vous lui dites tout ça. trường hợp này thì mổ cấp cứu ngay để có thể cứu sống về cái phần máu tụ. Là, c'est quelqu'un qui a un gros hématome de la fosse postérieure. D'accord? On ne voit plus du tout les citernes autour du tronc cérébral. Et dans le trou occipital, on ne voit plus les citernes. D'accord? Là, il y a un engagement des amygdales cérébelleuses dans le trou occipital. Engagement cérébelleux dans le trou occipital. Đây là một trường hợp với khối máu tụ rất là lớn ở bán cầu tiểu não và xóa cái bể đáy, gây thoát vị tụ kèm. Vous voyez autre chose sur ce scanner? Mà ông thầy hỏi là có cái tổn thương gì khác nữa không? Trên phim này còn tổn thương khác không? Hématome aigu intraparenchymateux cérébelleux, Oui, engagement cérébelleux. et une autre hématome. Ça, Oui, ça c'était un ménagiome en fait. ménagiome. Parce qu'il y a des calcifications à l'intérieur. C'est pas un hématome, c'est un ménagiome, personne âgée. Tức là ngoài cái tổn thương mà khối máu tụ rất là lớn ở tiểu não ra thì là mình còn nhìn thấy một cái tổn thương khác ở ngoài trục, cái phần thùy trán và có cái vôi hóa ở ngoài, thì cái đấy nó là cái meningiome u ngoài não. Ça, c'est un patient qui a le SIDA, qui avait une méningite à cryptocoque, une encéphalite à cryptocoque, un gros œdème de la fosse postérieure, avec un effacement des citernes complet comme ça, un engagement cérébelleux, et il est mort rapidement. Cái này là tổn thương ở bệnh nhân, tức là cái viêm não màng não do Cryptococcus ở bệnh nhân HIV và gây phù não lan tỏa, gây xoắn cả cái bể đáy, và bệnh nhân này tử vong. Et ça, qu'est-ce que vous en pensez? Đây thì trường này thì mình sẽ nghĩ trường này là mình thấy gì trên hình ảnh. Céphalée brutale. Cái này triệu chứng nó rất là khẩn cấp, nó diễn ra rất là nhanh. Mọi người nghĩ đến tổn thương này đâu gì? C'est un scanner sans injection. C'est sans injection. Il y a une hémorragie ménagée, une hyperdensité spontanée du liquide céphalorachidien dans les citernes de la base, dans les vallées sylviennes. Une hémorragie intraventriculaire. Cái này là một cái phim chụp không tiêm mà mình có thể thấy là có chảy máu ở khoang dưới nhện, ở cái vùng trên yên đấy, và lan khoang dưới nhện ở cái dãy xi vớt hai bên, và có cả chảy máu não thất nữa. Qu'est-ce qu'il faut faire? Scanner vasculaire. Enjeu scanner artériel pour chercher un anévrisme. Cái trường hợp này thì là mình sẽ thực hiện một cái CT mạch, chụp mạch để xem có cái dị dạng mạch gì không, có cái phình mạch, bởi vì là cái tổn thương ở chỗ nhiều nhất là đa giác duy rồi. Un autre patient, qu'est-ce que vous en pensez? Đây là một cái trường hợp khác, thì là trên này thì mình có thấy tổn thương không? Pas de renseignement clinique, le malade est déjà parti. Asymptôme. Vous n'avez pas de renseignement clinique et le malade est déjà parti. Qu'est-ce que vous allez dire de ce scanner?
Comment vous interprétez? Cái này thì mình không có thông tin về lâm sàng. Cái này mình sẽ nghĩ gì ở trên phim này? Normal ou pas? Pas normal. Peut-être les lésions se retrouvent à frontal lobe. Frontal, de quel côté? Bên à droite. Là, on voit bien la lessivienne à gauche. Là, on la voit pas bien ici. D'accord? Đấy, thì mình sẽ nhìn thấy là cái cancellous ở bên trái bình thường, ở bên phải thì là thấy bất thường, có tạo hiệu ứng khối ở cái chỗ thùy trán phải cạnh cái cancellous. Chez les personnes âgées, il faut toujours regarder les sillons. Les personnes âgées font souvent des méningiomes. Les méningiomes, c'est souvent la même densité que le cerveau, sans injection. Cái bệnh nhân mà lớn tuổi như này thì là mình sẽ nghĩ đến là một cái có phải cái u màng não không? Và cái u màng não trước tiêm thì nó sẽ đồng tỷ trọng với cả chất xám, đồng tỷ trọng với chất xám. Thế còn đây là phim sau tiêm thì quá rõ rồi cái u màng não. C'est plus facile après injection, mais vous devez le voir sans injection. Vous regardez les sillons, les valléciviennes chez les vieux tout le temps, les citernes. C'est aussi important que le parenchyme cérébral. Les citernes, le liquide, c'est aussi important que le cerveau lui-même. Cái này thì nếu mà trên cái phim chụp sau tiêm thì mình nhìn thấy rất là rõ, chẩn đoán được cái u màng não đơn giản. U ngoài chụp thì nó thuốc mạnh như kia. Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? Dilation des sillons corticaux. Oui. Il y a une grosse atrophie cérébrale. L'interprétation, elle dépend de l'âge du malade. Si le malade il a 100 ans, c'est normal. Oui. Si le malade il a 40 ans, c'est pas normal du tout, c'est très atrophique. D'accord? Nên mình nhìn thấy đây là cái tổn thương ở bệnh nhân là rộng các cái rãnh quận não lan tỏa. Nhưng bệnh nhân này ví dụ như bệnh nhân 60, 70 tuổi thì cái hình ảnh này là theo não bình thường. Nhưng mà bệnh nhân mà 40 tuổi bất thường, nhưng mà tuổi trung niên thì sẽ là bất thường. C'est un malade qui a eu d'Alzheimer. Quoi? Alzheimer. À, bệnh nhân này là bệnh nhân Alzheimer. Comme vous. Quoi? Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? On s'est écrit. Trên cái hình này thì mình sẽ thấy tổn thương là gì ạ? Là, on ne voit pas bien la différence entre substance grise et substance blanche, partout. Một cái tổn thương bệnh lý não lan tỏa và không mất phân biệt thế giới trắng sáng. C'est un malade qui a fait un arrêt cardiaque et qui a des lésions cérébrales liées à l'arrêt cardiaque, des lésions sévères d'ischémie cérébrale diffuse, anoxie à cause de l'arrêt cardiaque. Đây là một cái tổn thương thiếu máu não lan tỏa. Thì cái bệnh này là tức là một cái bệnh mà nó gây thiếu máu não lan tỏa này, nguyên nhân do tim mạch. Cái này nó không phải là cái nhồi máu não. Ce malade il va probablement mourir. Je pense que 24 heures après il est mort ce malade. D'accord? Cái này thì có nguy cơ tử vong. Nếu mà thiếu máu não mà kéo dài 24 tiếng như này thì nguy cơ tử vong. On voit plus la différence entre substance grise et substance blanche partout. Mất phân biệt thế giới chất xám chất trắng toàn bộ não luôn. On voit pas du tout les sillons, tu vois pas. Il y a un œdème diffus. Và không tìm thấy các cái rãnh quần não, xóa hết các rãnh quần não. On voit pas bien les citernes autour du mésencéphale. Và các cái bể quanh cầu quanh cuống thì cũng bị xóa. Il va bientôt mourir. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Thì đây là mấy ông hỏi tổn thương đâu ạ? Une lésion extra asiatique. Oui. Alors, on ne sait pas, il y a pas de lésion parce qu'on ne voit pas les sillons ici. D'accord? D'accord.
Peut-être qu'elle est extra-axiale, peut-être qu'elle est intra-axiale. Probablement extra-axiale. Một cái tổn thương ở vị trí đấy ông ấy nói là có thể là một tổn thương nằm ngoài trục. Avec l'injection, c'est plus facile. Với cái phim tiêm thuốc thì nhìn rất là dễ chẩn đoán u bằng não. C'est bien une tumeur extra-axiale, c'est un méningiome. Cái u bằng não. Ça, c'est la déviation des structures médianes. D'accord. Chez quelqu'un qui a un gros hématome sous-dural aigu. Thì nó cứ tổn thương dưới vòng cứng, tụ vòng dưới vòng cứng nó đẩy được giữa trong bên phải. Ça, c'est un enfant qui a un abcès cérébral. Cái tổn thương áp xe của người trẻ 5 tuổi. C'est une région intracérébrale qui est entourée de cerveau partout. Đây là tổn thương trong trục bởi vì nó bao quanh với nguy cơ não. Le centre est lipidien. Ví dụ bên trong của nó là tổ chức dọn dịch. C'est-à-dire avec l'injection, la coque prend le contraste. Mình có một cái bây giờ khi mình tiêm thuốc mình thấy cái mạch máu nó sáng lên và thấy rằng là mình rút dọn mình vỏ rất là rõ. Ça ressemble plus à un abcès qu'à une tumeur. Cái này thì mình nghĩ nhiều đến áp xe hơn là khối u. Dans les abcès, souvent la coque a une épaisseur régulière, comme ici, alors que dans les tumeurs, souvent la coque a une épaisseur plus irrégulière. Vì cái vỏ nó thì rất là đều tròn và nó lớn thuốc rõ phần viền để nghĩ đến áp xe nhưng mà u não. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Còn với bệnh nhân này thì các bạn nghĩ tổn thương nó ở đâu? C'est un enfant de 8 mois. Un enfant de 8 mois, les parents l'amènent parce qu'il a fait un malaise. Đây là một sọ não của trẻ em. Ça, c'est une urgence qu'il faut connaître. Si vous ratez le diagnostic, l'enfant peut mourir. Đây là một cái cấp cứu trẻ em, nếu mà mình không phát hiện ra thì con đứa này có thể mình tử vong. C'est fréquent. Rất là thường gặp. À Hanoï, il y en a peut-être 10 par mois. À Lyon, dans ma ville, il y en a 2 par mois. À Hanoï, c'est 10 fois plus grand, donc peut-être 20 par mois. Vous connaissez ça? Qu'est-ce que vous voyez? On va commencer par décrire les anomalies. Qu'est-ce qui n'est pas normal? Quel symptôme Les parents, ils disent, mon bébé, il a fait un malaise. Malaise, ça ne veut rien dire. On ne sait pas trop. Động kinh là gì nhỉ? Epilepsy. Cái động kinh là gì? Epilepsy. Épilepsie? Peut-être. Je vois il y a Hypertrophy les vagues De ce côté, vous voyez qu'il y a trop de liquide. Oui. D'accord? C'est ça que vous voyez? Vous voyez autre chose? Est-ce que vous voyez autre chose? Il y a un gros hématome sous-dural ici, isodense. Tout ça, c'est un hématome sous-dural isodense. Chez le bébé, normalement, on voit les sillons partout. C'est comme les vieux. Les bébés, c'est comme les vieux, on voit bien les sillons. D'accord? Jusque vers 2 ans, on voit les sillons. Là, on ne les voit plus du tout, il y a un problème. Il y avait un gros hématome sous-dural qui était gros comme ça. Ok? L'hématome sous-dural isolant, ça veut dire qu'il date à peu près de 10 jours. D'accord? Si c'est un hématome sous-dural aigu, il serait blanc. Hématome sous-dural sous-aigu, 10 jours à peu près à gauche. Et ça, c'est un hématome sous-dural chronique, peut-être 1 mois, à droite.
diagnostic. Cái tổn thương này là một tổn thương ở một đứa trẻ nhỏ, thì là ở bên tổn thương bên phải ấy, thì nó là một cái tụ dịch mãn tính, tức là cái tụ máu mãn tính dưới màng cứng ở bên phải, còn ở bên trái thì là cái tụ máu dưới màng cứng này nó được 10 ngày đi suốt đi ngược à gauche. Peut-être 10 jours à gauche, peut-être un mois à droite, je sais pas exactement. Nhưng mà đây là cái tình trạng mà tụ máu dưới màng cứng ở trẻ em, thì ở bên phải thì nó mãn tính hơn, có thể là 1 tháng, nó lâu rồi, còn bên trái thì nó là khoảng 10 ngày, bán thấp 10 ngày. Chez un bébé qui a des hématomes sous-duraux bilatéraux, surtout s'ils ont des âges différents, il faut penser au syndrome des enfants battus, syndrome de Silverman, sévices à enfants, traumatisme non accidentel. C'est petit traumatique dans les enfants. Quelqu'un qui est énervé, soit les parents, soit la dame qui garde le bébé, elle l'entend pleurer, elle n'est pas contente, elle le tape contre le mur, ou je sais pas. Cái này là ở trẻ em ấy thì là gặp trong trường hợp mà tức là bố mẹ là kiểu đưa nôi hoặc là kiểu nuôi bé, thì để cho cái tức là khi mà mình di chuyển phân nôi hoặc là mình bế cháu mà nó tức là cái dao động nó lớn ấy, thì nó gây ra những cái va đập ở trong nội sọ của bé, và nó có thể gây ra những cái tụ máu mà dưới màng cứng ở các cái giai đoạn khác nhau như vậy này. Vous connaissez pas ça? C'est fréquent? C'est parce que les parents c'est mauvais traitement. Ça, khi mua não khi mà cái động cứng này nó tách cái mua não ra để để có cái nhảy ra hết cái máu dưới cái nó áp vào cái phần cái nhảy nó sẽ rộng ra. c'est fréquent. Et si vous ratez le diagnostic, les parents vont continuer. En tout cas, la personne qui donne les traumatismes va continuer et l'enfant va mourir. C'est une des premières causes de procès médical en France. Hein? Le radiologue qui rate ça, il va en prison. Vous devez connaître ça. Cái này thì là bác sĩ chẩn đoán ngày mình phải chẩn đoán được và chỉ ra cái nguyên nhân mà cha mẹ hoặc là các cái người nuôi dưỡng trẻ nó có cái hành vi bạo hành, cái người đấy sẽ phải đi tù. Je vais vous montrer quelques exemples. Aux Journées françaises de radiologie, là, en 2018, ils en ont beaucoup parlé. Je connais ça depuis toujours. J'ai commencé avant de faire la radiologie, j'ai fait de la pédiatrie. On en voyait déjà beaucoup, il y a 30 ou 40 ans, on en voyait beaucoup. Et c'est toujours pareil, il y en a toujours beaucoup. Mais les médecins ne connaissent pas bien ça. Les médecins ne connaissent pas bien. Nên bởi vì ông làm ở trong môi trường của ngành nhi khoa thì ông gặp cái này cũng khá là nhiều. Nghe mà tức là cái chảy máu thứ nhất là trẻ bị bạo hành khá là nhiều, nhưng tuy nhiên thì các bác sĩ thì có vẻ là ít quan tâm, tức là ít biết tới cái tổn thương. Fréquent, vous voyez, c'est plus de 1% des enfants. Nó tần suất nó khoảng 1,5%. C'est surtout avant 2 ans. Thường là trước 2 tuổi và cái chẩn đoán khó. Donc souvent, ils ont des hématomes sous-duraux. Des hématomes sous-duraux, souvent bilatéraux, souvent d'âge différent. Cái triệu chứng quan trọng đấy là cái tụ máu dưới màng cứng hai bên và cái lứa tuổi nó thay đổi. Il y a souvent des lésions cérébrales associées. Il y a souvent des lésions cérébrales associées. Có thể là kèm theo các cái tổn thương ở trong mô não. Souvent, il y a une hémorragie au fond de l'œil. J'ai dit ça. Hémorragie au fond de l'œil. Cái tụ máu ở mắt. Đấy. Parfois, il y a un frère ou une sœur qui a déjà eu le même problème. Ça, c'est le frère, par exemple. Đây là cái lâm sàng cái này thì bị bạo hành. Voilà, un des mécanismes, c'est ça. Hein, c'est le bébé qui pleure,
le père ou la mère ou la personne qui garde l'enfant est énervé, il est fatigué, il prend le bébé comme ça, tu vas arrêter de pleurer, et le cerveau il fait comme ça dans la tête. Đấy thì đây là mô tả cái trường hợp mà mình cầm trẻ mình lắc thì cái đầu nó cứ giật đi giật lại và nó gây ra cái nhu não nó sẽ bị lắc lư và nó đứt các cái tĩnh mạch của não nên nó gây ra chảy máu dưới nhện dưới màng cứng. Alors là, par exemple, c'est des hématomes sous-duraux chroniques bilatéraux. Đấy là cái tụ máu dưới màng cứng hai bên mãn tính. Là, il y a un hématome chronique, là, il y a un hématome subaigu. Đây là một cái tụ máu mãn tính và một cái bán cấp. Là, il y a un hématome sous-dural de la faune du cerveau, un hématome sous-dural de la tente du cervelet. Tụ máu dưới màng cứng mà nó lan vào cái chỗ liềm đại não và cái lều tiểu não. Les crises d'épilepsie, ça donne pas ça. La crise d'épilepsie, ça fait pas saigner dans la tête. D'accord? Quand il y a du sang dans la tête, les hématomes sous-duraux, il faut toujours penser à ce diagnostic. Toujours y penser. Và khi mà phát hiện ra các cái chảy máu dưới màng cứng như này ở hai bên thế này thì mình luôn luôn đặt ra cái chẩn đoán là trẻ có bị bạo hành hay không. Il faut garder l'enfant à l'hôpital et chercher d'autres signes de traumatisme. Và khi mà trẻ nó vào thì ngoài tổn thương ở sọ mình phải tìm kiếm các tổn thương ở các cái bộ phận khác của cơ thể nữa. Vous dites pas, vous n'êtes pas obligé de dire aux parents, vous avez battu votre enfant. Hein? Vous dites, votre enfant il va pas bien, il y a du sang dans la tête, on va le garder, on va le surveiller, on va faire des radios. Ok, puis s'il y a d'autres signes, vous pourrez partir le diagnostic. Có nhiều, tức là mình tìm kiếm đủ các cái triệu chứng, các tổn thương mình chẩn đoán. Với những trường hợp như này thì mình không phải hỏi bố mẹ của cháu mà mình nên đến trực tiếp khám trẻ em hỏi đứa trẻ thì mình mới tìm được triệu chứng thực sự. Voilà, ça c'est un exemple typique. Un enfant de 3 mois qui vient pour un malaise, c'est-à-dire une crise d'épilepsie, on ne sait pas. On fait un scanner, on trouve du sang dans la tête. Ça, c'est un enfant battu. C'est un enfant battu, c'est sûr. Une lésion hémorragique bilatérale, c'est pas normal. Thì đây cũng là một trường hợp khác để hình một đứa trẻ 3 tháng tuổi và cái chảy máu dưới màng cứng cả hai bên. Si le bébé il tombe de la table quand on est en train de changer la couche, il va pas faire des hématomes sous-duraux. Nếu mà trẻ mà bị gọi là cái chấn thương mà ví dụ ngã nhẹ đầu trên giường xuống ấy, thì nó sẽ không gây cái tổn thương tụ máu như này. Et souvent, ce que racontent les parents, ça ne va pas avec les images. Les parents disent qu'il a fait un malaise, il n'y a pas eu de traumatisme. Vous voyez des lésions traumatiques. D'accord? C'est un mensonge. Tức là cái trường hợp này là tổn thương nó ở cả hai bên và có tính chất đối xứng này thì mình nghĩ cái tổn thương này thường sẽ là do họ của trẻ em bố mẹ gây ra. Alors voilà un autre. Il y en a plein, hein, il y en a au moins 2 par mois dans ma ville. Donc à Hanoï, il y en a beaucoup plus, il y en a 10 fois plus. Ne croyez pas que ça n'existe pas, ça existe. Et les lésions cérébrales sont souvent très graves. Đây là những tổn thương rất là nặng đấy. Là par exemple, il y a une ischémie diffuse du cerveau. Les artères du cerveau chez le bébé, elles se spacent facilement. Hein, si on secoue le bébé comme ça va tirer sur les artères vont se spasmer, il y aura une ischémie diffuse du cerveau. Đây là tổn thương thiếu máu não lan tỏa lâm sàng đến co giật. Này là do bệnh nhân bị lắc lưu mạnh ấy, sau là gây tổn thương những cái động mạch, rách những cái động mạch và những cái động mạch sau đấy thì nó phản ứng bằng cách là co mạch toàn bộ. Thì cái tổn thương đấy là gây ra là do nó bị thiếu máu não toàn bộ do cái việc co mạch sau cái chấn thương của động mạch. Après, c'est un autre bébé, il y a des lésions ischémiques. Après, pareil, l'enfant secoué. Đây là tổn thương thiếu máu là sau cái chấn thương như thầy mô tả. Donc ça c'est autre chose. Ça, c'est pareil, c'est un enfant qui a reçu un coup de pied à une fesse. Il a reçu un coup de pied comme ça.
nhân bị đá vào đít ấy. Il y a souvent des fractures de côte. Des fractures de côte, c'est fréquent. Đây là cái mô tả về các cái trường hợp mà gãy xương là giữa gãy xương sườn. Mình dùng tay bóp vào đầu ngực của trẻ con nó gãy. Đây là trận bong xuống cái hồng. Parfois, il y a des arrachements métaphysaires, des vieilles fractures des métaphyses. Arrachement. Cái này là cái động tác giật các cái cổ tay ấy, gây bong xuống tiếp. Encore un autre. C'est très fréquent. Lui, il avait un hématome épidural dans la colonne. Không cần tiền đúng không? Ce qui est blanc là, c'est un hématome épidural. Ok. Voilà, donc il faut connaître ça. Hein. Les hématomes sous-duraux chez un bébé, c'est pas normal, il faut toujours penser à ce diagnostic. Voilà. Ça. Petite pause. Oui, petite pause. Vous voulez finir à quelle heure? On est un peu en retard. Hein. Oui. Petite pause en 5 minutes. 5 minutes de pause et après, On va continuer. jusqu'à quelle heure? Comme vous voulez. Bây giờ thầy sẽ nghỉ một chút. Nhưng mọi người muốn học đến mấy giờ thì thầy biết. 5 rưỡi hay 6 giờ hay là 6 rưỡi 7 giờ gì đây? 11 giờ. Comme ça. Il n'est pas limité par les sutures. Cái tụ máu dưới màng cứng ấy thì nó sẽ lan dọc theo và nó không bị giới hạn bởi các cái đường khớp, nó vượt qua các đường khớp. L'hématome extradural, il a cette forme comme ça. Souvent, il est limité par les sutures en avant, en arrière. Còn cái tụ máu ngoài màng cứng thì là nó cái hình thấu kính kia, hình thấu kính hai mặt lồi kia và nó bị giới hạn lại bởi các đường khớp. Les hématomes extraduraux sont souvent associés à des fractures de la voûte du crâne en face. Nó có kèm theo các tổn thương xương, vỡ xương. Les personnes âgées font plutôt des hématomes sous-duraux. Les nourrissons, les bébés font plutôt des hématomes sous-duraux. Et les enfants, les adultes jeunes font plutôt des hématomes extraduraux. Tức là cái tổn thương mà tụ máu ngoài màng cứng thì hay gặp ở các cái đối tượng là vị thành niên hoặc là những người trẻ tuổi. Thế còn cái tụ máu ngoài màng cứng thì là hay gặp ở người trẻ và cái lứa tuổi và trẻ con mà nó hiếu động. Thế còn cái tụ máu dưới màng cứng thì gặp ở người già hoặc là các cái trẻ nhỏ, trẻ sơ sinh ấy. Qu'est-ce qui est le plus grave, un hématome sous-dural ou un hématome extradural? Cái tụ máu nào là cái tụ máu mà nguy hiểm hơn? L'hématome sous-dural est souvent plus grave, parce que c'est souvent des personnes plus fragiles, des personnes âgées ou des bébés. Cái tụ máu mà ở dưới màng cứng thì thường nguy hiểm hơn so với tụ máu ngoài màng cứng, bởi vì nó thường xảy ra người già hoặc là các cái trẻ nhỏ, trẻ sơ sinh. Quand on a un hématome sous-dural, il y a souvent des lésions cérébrales associées, des contusions, je sais pas, des lésions cérébrales associées. Và nó thường tạo ra hiệu ứng khối, nó đè đẩy vào những mô não nhiều hơn. Les hématomes extraduraux, si on les opère en urgence, souvent l'évolution est bonne. Tụ máu, cái tụ máu ngoài màng cứng thì nó thường là diễn ra cấp tính không? Dans les deux cas, c'est une urgence chirurgicale. Il faut appeler le chirurgien et demander au chirurgien qui donne son avis. Ở cả hai cái trường hợp như ở trên này thì là cái hình mà tụ máu dưới màng cứng ở bên tay phải của mình ấy, là cái hình mà cần phải phẫu thuật cấp cứu. Ça, c'est un hématome sous-dural isodense. On le voit très mal. Il a la même couleur que le cerveau. Đấy, đây là một cái ví dụ khác về cái tụ máu dưới màng cứng lớn đè đẩy cái mô não, nhưng mà
mình hơi khó phân biệt bởi vì là nó đồng tỷ trọng với cả nhu mô não lành. Quand c'est que d'un côté, on voit bien à cause de l'effet de masse. Quand c'est de deux côtés, c'est plus difficile. Nên mình khi mà mình nhìn thấy cái hiệu ứng khối nó đè đẩy vào đường giữa và não thất thì mình sẽ định hướng tổn thương nhiều hơn. Sẽ còn cái hình ở bên tay phải của mình thì nó không có cái hiệu ứng khối thì rất khó phát hiện. Quand il y a de l'air dans la tête, il faut chercher une brèche ostéoméningique. Đây là một trường hợp khác với có cái khí ở nội sọ. Khí nội sọ và người ta nhìn thấy cái tổn thương xương, vỡ xương với tràn khí nội sọ. Quand on fait un scanner cérébral pour un traumatisme crânien, on cherche toujours de l'air dans la tête, en élargissant les fenêtres, et on cherche une brèche ostéoméningique. Thì mình lưu ý ở đây là mình xem thử số nhu mô và luôn luôn mở cửa sổ xương để mình xem tổn thương xương. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Cái này là thầy hỏi là mình nghĩ gì về tổn thương ở trên phim này? Cái là 10 ans peut-être. 10 ans, bệnh nhân khoảng 10 tuổi, une masse postérieure, fossa. Le quatrième ventricule, il est déplacé. Il n'est pas en position habituelle, donc il y a une tumeur ici, c'est un gliome cérébral. Một cái tổn thương tạo khối nó có thể là cái u thần kinh đệm này nó thứ tư. Donc, si on suspecte une lésion du tronc cérébral, il faut bien regarder le quatrième ventricule, voir s'il est en position normale ou s'il est déplacé. Thì cái này mình sẽ nhìn vào cái lá thứ tư nó bị lệch đi và mình dấu hiệu gián tiếp này mình gợi ý các cái tổn thương dạng khối này có hay không. Là, c'est un enfant qui a eu un abcès cérébral. L'abcès est rompu dans les ventricules. Il y a une ventriculite, il y a une prise de contraste des parois ventriculaires, il y a une hydrocéphalie. Đây là một cái trường hợp mà áp xe não ở trẻ 5 tuổi gây giãn não thất và ngấm thuốc, tức là ngấm thuốc bất thường của thành não thất. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Cái trường hợp này thì là mình thấy tổn thương rồi. Crise d'épilepsie. Được contact de l'offre tomogramme sans épais. Quel côté? Quel lobe? Le côté Les deux côtés. Oui. Ouais. Le cortex est épaissi des deux côtés, ici et là. Ici. C'est C'est une polymicrogyrie, c'est une malformation du cortex cérébral, une polymicrogyrie bilatérale. En cas d'épilepsie, il faut bien regarder l'épaisseur du cortex partout. Ça, c'est un scanner qui avait été interprété normal. Mais il n'est pas normal du tout. Ở đây thì là mình thấy cái dày lên bất thường của cái vỏ não ở hai bên của tùy thái dương hai bên này, chỗ cái đáy của cái rãnh sinus. Il y a des petits signes, il y a une petite déformation du ventricule aussi. Ici. Ça, c'est pas normal. Cái chất trắng ở bên dưới thì mỏng. Ce sillon, il n'a pas une forme normale. Tout ça, c'est des petits signes associés à la malformation du cortex. Cái này là cái bất thường phát triển của não, bất thường của vỏ não. Đây là cái bệnh gọi là bệnh đau của não nhỏ đấy. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Còn trên hình này là mình nghĩ đến cái gì ạ? Épilepsie, scanner interprété normal. Est-ce que vous êtes d'accord? What?
C'est un enfant qui a une épilepsie et le scanner a été interprété normal. Est-ce que vous êtes d'accord? Cái này là có trẻ bị động kinh nhưng mà CT trả lời là bình thường, thì mình có đồng ý với không? Une grosse malformation du cortex, un peu diffuse. Le cortex est très épais, et il n'y a pas assez de circonvolution. C'est de pachygyrie. Đến đấy thì là mình, đây là trẻ có cái bệnh sử động kinh ấy. Và trên CT như này, CT này trả lời bình thường nhưng mà đây là mình thấy là cái vỏ não ở hai bên thì thấy dương hai bên nó dày bất thường. Đây là cái bệnh gọi là bệnh ít rách của não, thì gọi là cái bệnh não phản. Còn vừa nãy là cái bệnh đau ở não nhỏ. Les malformations du cortex, elles sont souvent ratées au scanner. Même quand elles sont grosses comme ça, parfois elles sont ratées. Regardez bien l'épaisseur du cortex partout. Quand il y a l'indication c'est une épilepsie, regardez bien l'épaisseur du cortex. Là mình thầy bảo là mình luôn chú ý và nhìn vào các cái biến đổi của cái vỏ não. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Còn bệnh nhân này hypodonce de la région de AF vasculaire. C'est pas très clair. À droite, à gauche, quel territoire? La territoire de cérébral moyen droit. Oui, c'est à la forme du territoire silvien droit. D'accord? Toc, toc. Ça, c'est un accident ischémique silvien superficiel et profond, droit, récent, qui date de plus de 4 heures, parce qu'on voit déjà bien l'hypodonce. D'accord? Moins de 24 heures, je pense. Il serait plus noir. Moins de 24 heures. Je pense entre 6 et 24 heures. 6 à 24. Đây là một cái trường hợp mà mình thấy là có cái giảm tỷ trọng của bán cầu não bên phải, tương ứng vị trí cấp máu của động mạch não giữa cái này, thì và xóa các cái dẫn của não này, rồi thì các cái nhân xám trung ương quan sát nó không rõ. Và đây là cái nhồi máu não mà như thầy nói là nó cũng vào khoảng 6 đến 24 giờ. C'était moins de 4 heures, on verrait moins bien. Si c'était plus de 24 heures, ça serait vraiment hypodonce, plus hypodonce. Nếu mà trước 24 giờ thì nó sẽ giảm tỷ trọng như này, và nếu mà sau 24 giờ thì nó rất giảm tỷ trọng. Et je pense qu'on voit le caillot dans l'artère ici. Người ta cũng có thể quan sát dấu hiệu trực tiếp, đây là cái huyết khối ở động mạch não giữa này, cái chỗ chống tăng tỷ trọng này. Đây là phim không tiêm, cái tăng tỷ trọng của huyết khối. Dans les AVC, ça c'est un AVC de 10 jours. Accident ischémique de 10 jours, d'accord? Très hypodonce. Nếu mà bệnh nhân mà 10 ngày rồi mà nhồi máu não mà trên phim không tiêm nó giảm tỷ trọng mạnh như là khi đầu tiên. Ça c'est le même à 30 jours. Đây là diễn biến sau 30 ngày. Từ 10 ngày rất giảm tỷ trọng, sau 30 ngày thì đây dấu hiệu như là dấu hiệu sưng mờ đấy. On ne le voit plus très bien parce qu'il y a un petit peu de sang. Bởi vì là bắt đầu có các cái xuất huyết, bắt đầu xuất huyết thì có xuất huyết, và khi mà tiêm lên thì mình thấy là các thuốc kia. Le fogging effect, c'est quand on voit plus très bien l'AVC au bout de 15 jours, 3 semaines, un mois, parce qu'il y a un petit peu de sang. Khoảng 15 ngày đến 3 tuần thì có cái hiện tượng là sưng mờ này. Parfois même on ne le voit plus du tout. Parfois le médecin évolue, mon malade il a fait un gros AVC il y a 15 jours, faites le scanner est normal. Thế thì trong trường hợp này rất là dễ nhầm, nếu mà bệnh nhân mà tai biến khoảng 15 ngày rồi chụp phim này lên thì bác sĩ khi kết luận bình thường. Là il ne faut pas penser le médecin s'est trompé.
C'est juste que parfois, les gros AVC, ils saignent un petit peu, ils deviennent isodenses et on ne les voit plus. Et si on fait encore un contrôle au bout d'un mois, ça redevient hypodense. Thì Tức là trong cái trường hợp mà mình não ở giai đoạn bán cấp này rồi thì khi đấy chụp lên ví dụ khoảng 10-15 ngày, lúc đấy thì nó sẽ tăng dần tỷ trọng lên và mình nhìn đôi khi trả lại kết quả bình thường. Khi đấy thì mình cần phải xem lại thuốc đấy bệnh nhân có kinh chụp trước đấy hay không để so sánh tránh bỏ sót tổn thương. Si on injecte du bruit de contraste dans les accidents ischémiques, il y aura une prise de contraste de la substance grise. Au bout de 48 heures et pendant plusieurs jours, parfois un mois ou deux, il peut y avoir une prise de contraste giriforme comme le cortex. Sau khoảng 30 ngày, tức là sau khoảng một tháng thì cái tổn thương này mình sẽ thấy là trong sau tiêm bệnh ngấm nước tăng lên, nó có tổn thương máu. Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? Để petite hyperdensité. Voilà, de 94 ans. Très vieux, très vieux. Oui, la substance blanche est hypodense. Il y a de la leucoariose, des lésions d'origine vasculaire de la substance blanche. C'est fréquent chez les personnes âgées. Tức là đây là nó là cái tăng tỷ trọng dạng chấm nốt ở hai bên cái não thất ấy, thì là các cái biến đổi mạch máu, cái vôi hóa mạch ở người già và thường gặp nên không phải lợi ý. Les sillons sont élargis partout, les ventricules sont un peu larges. Cái rãnh quần não thì giãn ra và cái não thất thì rộng, cái này cũng là cái kéo não người già thôi. À 94 ans, c'est presque un scanner normal. C'est l'atrophie qui est à cause de l'âge. La leucoariose, c'est fréquent chez les personnes âgées. Tout ça, c'est presque normal, 94 ans. Si le patient il avait 20 ou 30 ans, ça serait très anormal, ça serait pathologique. D'accord? D'accord. Cái này một cái trường hợp mà bệnh nhân 94 tuổi chụp với cái phim như này thì mình nhìn bình thường, nó không trên này thì mình sẽ như thế này là bình thường. Qu'est-ce que vous pensez de ça alors? Classification Classification des nodules articulaires, c'est normal. D'accord? Đấy, chỉ có cái thầy chỉ lại các cái vôi hóa của mạch máu, vôi hóa của mạch như nào. Bon, on va pas tout faire, on n'a pas le temps de tout voir. Ça, c'est des métastases. Métastases, des cancers du sein. Đây là trường hợp mà di căn não. Métastase ici. Đây cũng là trường hợp di căn. Toxoplasmose. Ça, c'est un toxoplasmose. Prise de contraste en cible. Ça prend comme ça en périphérie, mais ça prend aussi ici. C'est un patient qui a le sida, qui a une toxoplasmose cérébrale. Ở đây là một cái trường hợp tổn thương não thì mình nhìn rất giống với di căn đấy. Tổn thương não này rất giống di căn, nhưng mà mình nhìn kỹ thì ngoài cái ngưỡng thuốc dạng viền ở ngoài có cái ngưỡng thuốc ở trung tâm, là gọi là ngưỡng thuốc hình bia bắn, và trên phủ não rộng xung quanh, nhưng mà trên bệnh nhân là có cái HIVS thì là mình chẩn đoán đây là cái toxo. Nhìn dẫn đầu rất giống di căn. Une calcification. Alors ça c'est l'épiphyse. C'est une langue qui est derrière le troisième ventricule. On peut le calcifier, c'est normal. Các cái vôi hóa lành tính ở não, đây là vôi hóa tuyến tùng. Le plexus choroïde peut être calcifié, c'est normal. Hai cái vôi hóa nằm giữa bên mạc hai bên, là vôi hóa bình thường. Là les artères sont calcifiées, ceux de latéraux chez une personne âgée, sur les artères vertébrales, sur les carotides. C'est fréquent chez les personnes âgées. Các cái vôi hóa của động mạch đốt sống, độ đô là đốt sống, động mạch cảnh trong ở cái vùng xoang ngang kia, thì cái này là người già cũng hay gặp và người bình thường. Là il y a un peu de graisse dans le sinus caverneux, c'est normal.
một cái mỡ của cái de la graisse musculaire nerveux, c'est normal. một cái tỷ trọng mỡ ở bên cạnh đấy cũng là bình thường. Ça c'est calcification des plexus choroïdes, c'est normal. Ça, Vô hóa của các cái đám dưới mạch mạc. ça c'est un AVC. C'est calcification des ganglions articulaires, c'est normal. Vô hóa trên bèo hai bên. Calcification de la faute du cerveau, c'est normal. Cái gì? Vô hóa của cái màu trán. Là, les plexus choroïdes sont gros, comme ça. C'est normal. On appelle ça les xanthogranulomes des plexus choroïdes. Chez les personnes âgées, c'est normal. Đúng là ở người già mà ở cái tổn thương ở cái vùng mà nó giống mạch mạc hai bên ấy, nó gọi là cái xanh thô thì nó bình thường. Et calcification de la tente du cervelet, c'est les ligaments entre le rocher et la sève turcique, c'est normal. Cái vô hóa của cái lều kiểu não này. Ça, c'est pas normal. Là cái hình bất thường. Cysticercose, des petites calcifications nodulaires dans le parenchyme, c'est-à-dire qu'il y a une épilepsie, cysticercose. Trong cái bệnh lý neurocytic cycle, tức là Voilà, ça peut aussi donner des kystes. bệnh lý nang thần kinh do ký sinh trùng. Ça peut donner des kystes avec un petit nodule à l'intérieur, le scolex à l'intérieur. Những cái chấm vô hóa nhỏ ở trong cái mô. Voilà, des calcifications en grains de riz dans les muscles. Và mình nhìn thấy là trên những quang ấy, là cây hỏi những quang mà cái phim dựng hình rất nhiều cái vô hóa của phần mềm đùi. Je crois qu'en ce moment, il y a une grosse épidémie de cysticercose à Haiphong. Épidémie. Beaucoup de cas chez l'enfant à Haiphong. Thì nó liên quan đến vấn đề dịch tễ. Dịch tễ là có thể gặp hơn ở trẻ em. Cái bệnh mà vô hóa ký do ký sinh trùng. C'est les enfants qui mangent à l'école, ils ont mangé de la viande de porc mal cuite et il y en a plein qui ont été malades. Trẻ em mà ăn thịt sống, ăn cái thịt không được nấu chín ấy. Personne ne vient de Haiphong ici. Vions, Non, ici, il n'y a personne de Haiphong. Hải Phòng. Oui. Ở đây là có ai quê Hải Phòng ạ? Có ai quê Hải Phòng không? Alors, en ce moment, il y a au moins 30 enfants comme ça. Ça, c'est des séquelles de toxoplasmose congénitale. Hein, le bébé, il a attrapé la toxoplasmose pendant la grossesse. Cái này là cái nhiễm toxoplasmo ở cái trẻ mà nhiễm trong bào thai ấy. Ça, c'est une grosse tumeur calcifiée, c'est un oligodendrogliome. Đây là một cái vôi hóa cũng là vôi hóa bất thường. Cái vôi hóa nằm ở vùng vỏ và vôi hóa thô trong cái bệnh lý u thần kinh tệ ít nhánh oligo. Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? Trường hợp này thì mình nghĩ gì ạ? Nghĩ gì về trường hợp này ạ? Nó vôi hóa ở màng não. Patient qui a fait un accident ischémique transitoire. Il y a eu une aphasie pendant quelques minutes. Nên mình sẽ suy nghĩ cái hình này một vài phút nhé. Normal. Les symptômes cliniques. Aphasie transitoire pendant quelques minutes. Dans quelques minutes, il ne pouvait plus parler et après, c'est redevenu normal.
Cái này lâm sàng là bệnh nhân có cái nhiều cái động kinh mất ý thức đúng không? Động kinh của bệnh nhân này là động mất ý thức khoảng một vài phút thì sau này lại trở lại bình thường. Quel âge 75 ans. Bệnh nhân 75 tuổi. C'est sans injection ou avec injection? Personne n'a... Có ai có cao kiến không ạ? Rồi. C'est facile. Ông bảo cái trường này dễ. Le scanner, c'est facile, vous allez voir IRL. Hả? Không. Cần đủ. Il a dit c'est gì nhỉ? Hémangiome. Không. Hémangiome, non. Không. Rồi. Không phải. Il y a des petites calcifications, regardez. Cái này không phải ung máu mà cái chấm môi hóa nhỏ nằm ở cái bề mặt vỏ não. Là, il y a une calcification. Là, il y a une calcification. Là aussi. Là aussi. Là, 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 là. Là, là, là. Il y a au moins 10 calcifications. D'accord? Vous les voyez? Parasite. Non. Si c'était des parasites, ça ne serait pas tout du même côté. Il y en aura que partout. Để ý là các cái vôi hóa này nó chỉ ở một bên mãng cầu thôi, không phải là hai bên, không phải bệnh lý cái sinh trùng sáng chết gì cả. C'est des emboles calcaires, c'est des petites calcifications qui se détachent de l'athérome au niveau de la carotide et ça part dans l'artère sylvienne. Des petits emboles calcifiés. Tức là cái này là cái xơ vữa ở ngoài cạnh nó bắn lên trên não. Facile. Dễ mà. Alors vous êtes fatigué, il fait trop chaud. Donc quand c'est tout dans le même territoire artériel, comme ici, il faut chercher une sténose carotidienne au niveau du cou. Khi mà thấy cái vôi hóa này thì chúng ta đi tìm trong cái tổn thương là động mạch cảnh xem có không. Et quand c'est partout, ici il faut chercher. Vous savez ça? Il y a les deux côtés. Làm với mạch này. De côté oui. S'il y a des calcifications comme ça des deux côtés, un peu partout, il faut chercher une autre pathologie. Chúng ta phải tìm, tức là tìm bệnh mà tìm cả cái bên đối diện là nó vẫn phải tìm. Thì nếu mà bị đốt vôi hóa này mà có ở cả bên đối diện thì lúc đấy mình phải tìm bên khác. Rồi trong trường hợp này thì mình muốn đến lúc đấy nhiều nhất tức là vôi hóa từ vị động mạch và bắn lên phía trên. Il faut chercher un rétrécissement aortique calcifié, une valvulopathie, rétrécissement aortique calcifié, et des petits morceaux de valve cardiaque qui partent, qui donnent des emboles calcaires comme ça. Tức là nếu mà cái vôi hóa này nó nằm hai bên thì không phải là ở động mạch cảnh, đôi khi là thấp hơn, thậm chí là ở cái từ tim của động mạch chủ thì nó có thì nó sẽ là gây xuất hiện các cái tổn thương cả hai bên. Parfois il n'y a pas de symptômes et parfois il y a des symptômes. Thỉnh thoảng thì nó có triệu chứng, thỉnh thoảng thì không. Lui, il avait des plaques calcifiées au niveau des carotides, vous voyez. Đây là cái hình chụp thể hiện các cái xơ vữa vôi hóa ở trong động mạch cảnh này. Alors, céphalée. Céphalée, c'est quoi? Mal de tête. Mal de tête. Bệnh nhân vào viện vì đau đầu. Đau đầu ở đây phim chụp nó có tổn thương như này. Il y a deux choses à voir. Vous voyez les deux choses? Oligo en bio. Là, non. Ça aurait pu être un oligodendroglio, mais c'est pas ça. C'est autre chose. Là, il n'y a pas d'effet de masse, vous voyez? Cái tổn thương có vôi hóa như này nằm ở cái vỏ não, có cái phần nằm ở vỏ não thì hỏi là có phải tổn thương u thần kinh đệm ít nén không? Thì bảo là không phải, nó không có tạo khối gì cả.
La lésion est assez grosse, mais il n'y a pas d'effet de masse. Tổn thương rất lớn không tạo khối ấy. C'est un oligodendrogliome, je pense qu'il y aura un effet de masse plus important. Nếu mà u thần kinh đệm bị nhánh thì nó sẽ tạo khối này. Malformation AVM. D'accord. Malformation artério-veineuse avec des phlébolites, des calcifications dans les veines. Cái này là cái dị dạng thông động tĩnh mạch AVM, nó vôi hóa tĩnh mạch. C'est fréquent chez les femmes âgées au niveau du pelvis, qui fait des ASP chez les femmes âgées. Thường gặp ở cái phụ nữ. On voit des phlébolites, là, des calcifications dans les veines. Dans la tête, c'est dû à des malformations artério-veineuses. Sẽ tạo ra cái gì hay gặp ở nữ giới già tuổi thì nó hay tạo cái hình ảnh nút chống vôi hóa và sỏi trong thì cũng bị dị dạng. Vous voyez autre chose? Còn có chuẩn đoán nào khác nào ra không? Các cách luôn. Pourquoi c'est noir? Trong cái môi não căng. Đúng rồi. Ông hỏi là tại sao cái đường giữa nó lại màu đen này? Tại sao đường giữa lại màu đen? Est-ce que c'est de l'eau? Est-ce que c'est de la graisse? Est-ce que c'est de l'air? Đây là nước, mỡ hay là dịch ạ? Nó làm rộng hơn tĩnh mạch. Déjà, c'est pas de l'eau. Cái này không phải là nước. Ici, on a de l'eau, c'est plus noir que l'eau. Donc, c'est soit de la graisse, soit de l'air. Đây nhé, thì mình phân tích là cái này tỷ trọng trắng này không phải là nước, bởi vì nếu mà là nước thì nó sẽ loang ra, nó sẽ là lan tỏa cơ. Còn đây là khu trú thành liền thôi, thì là một là khí, hai là mỡ. Si c'était de l'air, il y en aurait partout. Il n'y en aurait pas juste ici au niveau de la peau du cerveau. Il y en aurait aussi ici, je pense. Il y en aurait plus en avant, parce que l'air c'est léger, ça remonte. Nếu mà là khí thì bao giờ đi lên cao mà nó tức là nó cũng không phân bố như này. Nếu mà là khí nội sọ thì nó cũng không phân bố ở chỉ có đường giữa như này, nó sẽ đi tập trung ở phần cao hơn. Cái này là graisse. C'est de la graisse. Si on veut être sûr, on élargit les fenêtres, on verra que c'est de la graisse comme la graisse sous la peau. Oui. Cái này nó là tỷ trọng mỡ, nó giống như là mỡ ở da đầu ấy. C'est rare, mais c'est normal. Cái này rất là hiếm nhưng mà nó là biến thể bình thường. Ok. C'est le même malade. Đây là một cái trục mạch của cái AVM thông rất là lớn. Ui. Ça, c'est la maladie de Farr. La maladie de Farr, c'est une calcification des noyaux griscentraux bilatérales et symétriques. Donc là, on a un noyau lenticulaire, noyau codé, partie postérieure du thalamus, noyau dentelé du cervelet, espace de Virchow-Provin. Cái này là cái bệnh lý pha, gọi là bệnh lý pha, tức là xếp vào cái dạng là bệnh lý thoái hóa, đúng không? Bệnh lý chuyển hóa. Bệnh lý chuyển hóa thì vôi hóa các nhân nền, rồi thì vôi hóa chất trắng này, nói chung là vôi hóa lan tỏa này trong bệnh pha. Souvent, il n'y a pas de symptômes. Souvent, il n'y a pas de symptômes et il n'y a pas de cause non plus. Cái này là bệnh lý chuyển hóa và không phải lúc nào có triệu chứng. Thế còn cái nguyên nhân thì có nhiều nguyên nhân gây nên. Il faut quand même faire un bilan pour chercher un problème de calcémie, de phosphorémie. Il y a plein de maladies qui peuvent donner ça. Hypoparathyroïdie, hyperparathyroïdie, il y a différents problèmes de thyroïde, de parathyroïde qui peuvent donner ça. Là mình loại trừ các cái bệnh lý mà gây tăng canxi máu ấy. Ví dụ như bệnh lý tuyến giáp, bệnh lý cận giáp này nọ thì là nếu loại trừ được thì mình chẩn đoán cái bệnh này. Il y a des formes familiales aussi, des formes génétiques familiales. Nó có tính chất di truyền. Mais souvent on trouve rien. Souvent on trouve pas de cause et le malade il n'a pas de symptômes. Thường là tìm thấy là các bệnh nhân mà không triệu chứng. Il faut toujours regarder l'os sur un scanner cérébral. Bây giờ mình sẽ đi về cái phần bất thường của cái xương hộp sọ. Là c'est un enfant, il a une soudure prématurée de la suture coronale de ce côté. Cette suture s'est fermée trop tôt et le crâne est déformé. Đây là cái bệnh lý mà tức là mình nhìn trên hình 3D là mình thấy có sự biến dạng của hộp sọ rồi.
biến dạng hộp sọ và cái đường khớp vành này, tức là cái đường khớp ngang và cái thóp trước nó liền sớm quá thì nó kéo nó gây biến dạng hộp sọ. Ok. Ça, c'est un enfant qui a une bosse, je sais même pas où elle est, par ici peut-être. Après la naissance, ça c'est la radio après la naissance, ça c'est le scanner à 6 mois peut-être. Vous connaissez ça? C'est fréquent Cái này chez les bébés. Đầu đứa trẻ nhỏ, tức là khi mà ngay ra đời là có một cái biếu ở trên đầu, vị trí của ông chị chán, và sau đó vài tháng thì chụp lên thì mình thấy rằng trong đấy có những ổ tiêu xương, mọi người nghĩ đến bệnh gì? C'est un hématome calcifié. Hein, c'est un céphalématome au moment de l'accouchement. Peut-être qu'ils ont tiré trop fort avec les ventouses, je sais pas là. Ça fait un hématome, et l'hématome il s'est calcifié. Cái này nó như kiểu là cái tụ máu ở cái da đầu của trẻ sau sinh ấy, sau đó nó vôi hóa. Il n'y a pas de traitement, il ne faut pas opérer. Bao opérer không? Cái này thì mình sẽ để nguyên thôi, mình không có động chạm gì lên. Parce que la tête va grandir, avec l'âge la tête va grandir, ça se verra beaucoup moins. Khi mà hộp sọ nó lớn lên thì nó sẽ bù trừ, nó sẽ cân đối lại. Ça c'est un grand enfant qui a mal à la tête. Le scanner est normal, sauf ça. Đây là một trẻ lớn não bình thường, và trên cái hình này thì có một cái ổ huyết xương. Đây là mình sẽ nhìn đến bờ khá là rõ, thì không có viên đặc xương xung quanh, và nhìn thấy có cả xương đất mềm. Donc on a une lacune osseuse de la voûte, un trou dans l'os. D'accord, cái này đây là cái u hạt tế bào toàn nhé. Est-ce que c'est bénin? Est-ce que c'est agressif? Agressif. C'est agressif parce qu'il n'y a pas de condensation autour. Hein, c'est comme sur les autres os au niveau du crâne. Si c'est pas calcifié autour, c'est plutôt agressif. Đấy, thì mình thấy là đây là một tổn thương mang tính chất tiến triển, bởi vì nó không có cái viên đặc xương xung quanh. Alors le contenu il est dense, il est tissulaire, ça prend le contraste. Nó có ngấm tốt sau tiêm. Chez l'enfant, la cause la plus fréquente, c'est le granulome eosinophile. Và cái tổn thương hay gặp nhất ở cái lứa tuổi trẻ lớn này là cái bệnh u hạt thái toan. L'histiocytose, c'est pareil. Granulome eosinophile, histiocytose X. Đây là La nó, même famille. tức là cái u hạt tế bào thái toan này nó xếp trong cái bệnh mô bào X. Chez l'adulte, il faudra chercher des métastases. Hein, ça pourrait être une métastase osseuse si c'est un adulte. Có cái di căn ở vỏ xương. Un myélome aussi. Có thể là cái myélome này. Myélome sont des lacunes multiples comme ça, sans condensation périphérique. Chez un adulte, ça pourrait être un myélome. U tủy. Myélome là u tủy. Là où on a une lésion de la voûte, qui est hypodense, des petites calcifications périphériques, kyste épidermoïde. Đây là một tổn thương mà nó giảm tỉ trọng ở trên CT, giảm tỉ trọng. Còn trên cơ bụng từ thì là nó tăng ở trên T2, T1, và nó có hạn chế khuếch tán. Le kyste épidermoïde, Có vôi hóa viền. kyste épidermoïde en diffusion, c'est blanc en diffusion comme ça. Đấy, cái nó sáng ở trên cái diffusion. Cái này là cái u nang bì, epidermoid, thượng bì. Ça, c'est un gros méningiome. On appelle ça un ostéoméningiome ou un méningiome en plaque. Cái này là cái u màng não. Il y a une grosse hypertrophie osseuse, condensation osseuse importante. Il y a une partie tissulaire qui prend le contraste ici. Ça envahit l'orbite. Ça, c'est un méningiome sphéno-orbitaire, méningiome en plaque
sphéno-orbitaire ou ostéoménagement. C'est ménage ou C'est une sorte de ménageau. ménagio, mais c'est malin ou ménage. C'est pas malin, mais ça entraîne une grosse ésophagie, il va sortir de la tête, la dame elle va perdre son œil, elle est toute déformée, c'est sévère. C'est bénin, mais ça. C'est bénin, mais il y a un gros retentissement sur l'œil souvent. Perte de la vision, exophtalmie. Đây là một tổn thương u màng não đã được bỏ rồi, nhưng mà sau thời gian mình thấy là nó vôi hóa và nó ấn vào trong cái hốc mắt. Nó vẫn không được tính là tổn thương ác tính. Cái này không cần có ác tính, nhưng mà tức là có cái thể đặc biệt gì đấy của u màng não, không phải là thể thông thường, mà thể mảng tức là u màng não thể mảng của nó gây phì đại các cái xương, cấu trúc xương ở xung quanh, nó biến đổi các cái cấu trúc xương này, nhưng nó không gây hủy xương, nhưng mà nó sẽ làm biến đổi cái cấu trúc xương và ảnh hưởng đến cái chức năng của các cái vùng xung quanh, mà nó không phải là cái tổn thương u não ác tính. Ça, c'est un patient qui a des métastases de la voûte ici, il y a des lésions ostéolytiques, malignité, patient qui a un cancer du foie, des métastases donc osseuses. Đây thì mình thấy tổn thương ở xương sọ và có cái tính chất phát triển, bởi vì là cái bờ rất là nham nhở và không có viền tạc xương. Thế sau đó thì tiêm thuốc vào thì mình thấy ngấm thuốc rất là mạnh, có đôi màng cứng, tức là một tổn thương ngoài trục nằm ở cái màng não. Cái này không phải là u màng não mà là cái di căn của cái HCC. Ça, c'est une dysplasie fibreuse. Cái này là loạn sản xơ xương. Un garçon de 15 ans, le fils d'un radiologue, qui a mal à la tête. Cái bệnh nam 15 tuổi, bệnh nhân nhập viện vì đau đầu. Il y a une grosse hypertrophie osseuse. Cái tổn thương là phì đại xương. Il y a un aspect en vert, comme du vert trouble, Và un vert dépoli. cái phì đại xương này mà nó có cái tỷ trọng của nó thì không phải là đặc hẳn, mà nó kiểu như là kính mờ ấy, mô tả là cái tỷ trọng kính mờ. Ça peut entraîner un rétrécissement des trous de la base du crâne, par exemple le canal optique. Ça peut comprimer les nerfs crâniens. Khi mà phì đại xương thì nó sẽ gây chèn ép vào các cái thần kinh, các cái ống của cái nền sọ, gây đau, gây triệu chứng của bệnh nhân. Ça, c'est un patient qui a une malformation vasculaire ici. C'est une fissure neurale. Cette malformation vasculaire, elle est alimentée par l'artère ménagée moyenne. Đây là cái l'artère ménagée moyenne, elle passe dans ce petit trou-là. Ce petit trou, il est un peu élargi par rapport à l'autre côté. Đây là chỉ vào cái lỗ của cái động mạch cảnh trong, đi qua xoắn đá đi vào trong cổ sọ. Il y a d'autres vaisseaux qui traversent l'os, ici, là. Ở đây thì chỉ biết cái lỗ của động mạch trong mình thấy là ở phía bên trái ấy, nó bị giãn rộng ra, thì nguyên nhân là do cái dị dạng mạch và nó bị giãn thành khẩu kính động mạch, nên giãn cái đường kính của động mạch. Chez quelqu'un qui fait un hématome intracérébral, il faut regarder en fenêtre osseuse les trous de la base du crâne pour voir s'il n'y a pas de trous dilatés. Si les trous dilatés, ça veut dire qu'il y a une malformation vasculaire. D'accord? Nhưng mà mình cũng nhìn thấy cái lỗ của động mạch, còn lỗ của tĩnh mạch của nó bị giãn rộng ra, nên mình tìm xem là có thể là có dị dạng không. Cái này ngoài cái giãn rộng cái lỗ động mạch cảnh trong ở bên trái thì còn có cái hai cái lỗ nữa, còn cái hình quanh tròn màu vàng và cái màu ghi, cái các là còn các cái lỗ khác nữa, thì mà cái dấu hiệu này cũng rất là tinh tế để mình phát hiện các dị dạng mạch rộng các lỗ của mạch. Bon, la graisse dans les sinus caverneux, c'est normal. La graisse dans la foule du cerveau, c'est normal. Đấy, một cái biến đổi giải phẫu nữa là cái mỡ ở vùng xoang hang, một cái liền bánh não, một cái bình thường. Ça, c'est une tumeur en partie calcifiée et en partie graisseuse. C'est un kyste dermoïde ou un tératome.
cái này là một cái tổn thương mà có cái vôi hóa và kèm theo cả tỉ trọng mỡ ở cái vùng chế niên. Đây là cái u quái teratome, Kyste dermoïde ou tératome, c'est pareil. tức là cái teratome hay là cái kyste dermoid, đó là cái u dạng bì, nang dạng bì, hay là cái teratome giống nhau. C'est comme au niveau des ovaires. Vous connaissez mieux peut-être les kystes dermoïdes de l'ovaire ou tératome de l'ovaire, c'est pareil. Hai khái niệm này tương đương không? Ok. Ça, c'est la même chose, mais le kyste s'est rompu, il s'est ouvert et la graisse est partie dans les ventricules. Cái này thì mình nhìn thấy đây là một trường hợp khác của cái kyste dermoid là cái teratome này mà nó vỡ vào trong não thất, thì mình sẽ thấy được trong não thất có cái mức dịch bên trên sẽ là nổi lên của cái mỡ thì nó không ta nổi lên trên. Thế thì ở dưới là dịch thì tạo mức dịch mà mình khi mà mình nhìn vào có cái mức dịch này thì trên là mỡ thì rất đặc hiệu để mình chẩn đoán cái kyste dermoid. C'est la graisse parce que c'est plus noir que l'eau et c'est moins noir que l'air. Moins noir que l'air, c'est moins noir que l'air, c'est plus noir que l'eau. Donc c'est de la graisse. Thì ông bảo là cái này là mỡ bởi vì nó đen hơn là nước nhưng mà không đen bằng khí. Nhìn thế này, nhìn mỡ này với khí ở trên cái phim CT chắc cái này là câu từ mình mới chắc là mỡ. Còn mình phải đo vào, chứ mà mình nhìn này mình sao phân biệt được mỡ với khí. Alors, en IRM, c'est pareil, la graisse elle est blanche en T1, plutôt noire en T2. Ok. Ça c'est quoi? Đây cái hình chỉ vào. C'est une veine dense, un accident ischémique aigu, on voit le thrombus dans l'artère. Cái này mình nhìn thấy cái tăng tỉ trọng tự nhiên trước tiêm ấy, đây là cái phim chụp không tiêm nhé, mà mình thấy cái tăng tỉ trọng trước tiêm ở máy não sữa. Đây là trường hợp mà nhồi máu não, huyết khối mạch não. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Còn trên hình này thì mình thấy tổn thương là gì ạ? Je me souviens plus de celui-là. Peut-être que là c'est un peu dense, c'est difficile. Non. Vous voyez, c'est pas une veine dense. Quand il y a de l'athérome, parfois la paroi de l'artère est un peu trop dense, mais il n'y a pas forcément de thrombus. Đây là một trường hợp ảnh giả của cái huyết khối động mạch não, vì là cái thành mạch nó tăng tỉ trọng, nó giả huyết khối. Il faut toujours avoir la clinique d'interprète. Đấy thì khi mà mình nghi ngờ huyết khối không ấy, mà mình không biết được là cái thành mạch vôi hóa hay là huyết khối, mình phải xem lâm sàng của bệnh nhân. Si le patient il a une aphasie, il a une hémiplégie droite, vous direz il a une sylvienne dense. Si le patient il n'a pas de symptômes, vous direz c'est rien, c'est normal. Nếu mà bệnh nhân trong trường hợp như này, bệnh nhân có cái liệt nửa người bên trái thì mình chẩn đoán là huyết khối, nhưng còn bình thường thì mình chẩn đoán bình thường. Trên hình này thì có gì ạ? Qu'est-ce que vous regardez sur cette coupe? Mình tìm thấy cái gì ở trên cái lát cắt này ạ? Qu'est-ce qui est intéressant à regarder? Bon, le tronc cérébral, il a l'air normal. Il y a du liquide autour cérébral, il n'y a pas d'engagement cérébral. Động mạch cảnh trong bên kia đúng không? Pas d'anomalie carrée. D'accord? Hyperdensité de carotide. Ça et ça, Oui. c'est pas les carotides. C'est les apophyses styloïdes. C'est de l'os derrière les mastoïdes. C'est normal. Ok. Voilà, les carotides, elles ont plus en dedans. Il y en a une ici et une là. Mọi người có nhìn thấy hai cái chấm tròn mà nó sáng trên như ở hai bên không?
cái đấy không phải là động mạch cảnh, mà cái đấy là cái mỏ châm ấy, cái mỏng châm. Thế còn cái động mạch cảnh mà nó tăng tỉ trọng đấy là thấy đang chỉ vào động mạch cảnh, đấy là động mạch cảnh, tăng tỉ trọng của động mạch cảnh bên phải. La carotide droite, elle est trop grosse et trop dense. Il y a une dissection de la carotide. Dissection de la carotide interdroite. Ok? Cái này rất tăng tỉ trọng và tăng kích thước. Đây là cái trường hợp mà bóc tách nội mạc động mạch cảnh. J'ai un patient qui a fait un accident ischémique. Vous regardez cette coupe, vous regardez là. Les dissections, c'est ici. D'accord? Nếu mà mình Déjà sans injection, on la voit. Si vous avez un doute, vous injectez, vous voyez mieux. Thế thì nếu mà bệnh nhân mà có cái triệu chứng một nửa bán cầu thì mình nó thấp xuống thì mình xem động mạch cảnh ở cái phần này. Là c'est le même avant injection, après injection. Donc on voit que l'artère est rétrécie et qu'il y a un hématome dans la paroi de l'artère. C'est une dissection de la carotide interne. Đấy, thì cái trường hợp này có cái lòng thật lòng giả đấy. Lòng thật ngấm thuốc đấy, và cái bên cạnh là cái tụ máu ở trong cái lòng giả không ngấm thuốc đấy. L'autre carotide interne, elle est ici. Còn cái động mạch cảnh ở bên đối diện thì là rất là tròn này, bình thường. Ça c'est la veine jugulaire interne, ici. Là c'est la veine jugulaire interne, là. Cái động mạch tĩnh mạch cảnh hai bên. Normalement, les carotides ont le même calibre. Hein, s'il y en a une qui est plus grosse que l'autre, souvent c'est pas normal, il faut chercher une cause. D'accord? D'accord. Donc soit c'est une dissection, soit c'est une variante anatomique du polygonodulisme, avec les deux artères cérébrales antérieures qui sont alimentées par un seul côté, donc l'autre carotide sera plus petite. C'est pas très il est pas le symptôme ou non? Lui, il a un AVC. AVC. Lui, il a un AVC ischémique sylvien. Et là, facile. Cái tổn thương ở trên này là cái này mình thấy có vẻ cái giảm tỉ trọng cái và xóa di động thủy đảo. Hyperdensité à droite. Oui. Oui. Ah non, à parachine puis cérébrale, hypertension. Tout ça? Oui. Ça? Non. Ça va? Hypodensité. Hypodensité? Oui. Oui. Et accident ischémique, sylvien superficiel droit. oui. Et là, on voit un thrombus dans une petite branche artérielle. Oui. Đấy thì cái hình này mình vừa thấy là cái giảm tỉ trọng, xóa di động thủy đảo và cái huyết khối ở trong động mạch não giữa ngay cạnh. Homme de 39 ans, céphalée aiguë. Bệnh nhân nam 39 tuổi và đau đầu cấp tính nữa. Cái cuối thế này đâu? Làm ăn sống mắt. Hypodensité, où ça? Ça là. Ça c'est un artefact. L'angle supérieur. Hématome, dans quoi? Dans les veines? Non? Je comprends pas. Hyperdensité dans la cavité de veine long sagittale. Ça? Oui. Ça c'est une calcification, c'est normal. Je pense. Cái mà mình vừa chỉ vào cái tăng tỉ trọng của cái xoang cái dọc trên ấy, vì đấy là thầy bảo mình vô hóa bình thường. Bon, là celui-là est un peu difficile. Moi je pense que les veines sont trop blanches. Là je pense que les sinus latéraux sont trop blancs. Mới mình nhìn thấy cái này hơi khó, mình nhìn thấy là cái xoang ngang hai bên nó tăng tỉ trọng. Donc peut-être qu'il a une thrombophénie cérébrale. Pour l'instant, je ne suis pas sûr. On fait un angioscanner veineux, d'accord? On injecte pour voir s'il y a des thrombus dans les veines. Cái này có thể là cái trường hợp mà huyết khối tĩnh mạch. Et vous voyez, les sinus latéraux, ils sont mal opacifiés. Là,
La classification c'était normal, mais là il y avait un thrombus quand même dans le sinus solangial supérieur. Là on a le sinus delta, injection. Là le sinus solangial supérieur il est malopacifié. Coup coronal, c'est une thrombophélie cérébrale. Thế nên là đầu tiên sau khi tiêm thì mình thấy rằng là cái xoang tĩnh mạch xoang ngang hoặc là xoang dọc là đều không ngấm thuốc, có phần không ngấm, và mình thấy cái dấu hiệu mà thấy chỉ cái hình ở phía dưới bên tay trái dưới cùng thì nó là hình là dấu hiệu delta trống. Cái xoang ở trên nó có không ngấm thuốc, là dấu hiệu của tắc tĩnh mạch. Il n'est pas très facile celui-là. Souvent c'est plus facile. Souvent c'est plus dense. Souvent les thrombus sont plus blancs que ça. Là on le devinait quand même. Trên cái phim này cũng khó là phát hiện tổn thương. Sau khi mình quan sát kỹ thì mình thấy cái xoang ngang và tăng tỉ trọng, tức là dấu hiệu gợi ý của huyết khối. 37 ans, suspicion d'hémorragie ménagée. Céphalée brutale. Qu'est-ce que vous en pensez? Bệnh nhân nam 37 tuổi vào viện bị đau dữ dội cấp tính. Cái này không có tiền sử bệnh tật gì cả, và lâm sàng nghi ngờ có cái chảy máu màng não. Thế thì trên các phim chụp mình có thấy nhiều không? Có xuất hiện nào? L'hémorragie ménagée ou pas d'hémorragie ménagée? Il n'y a pas de sang dans les citernes, d'accord? Pas de sang dans les ventricules. A priori, il n'y aura pas d'anévrisme. Mais il y a du sang quand même ici, une petite hémorragie ménagée ici, un peu ici, un peu ici. Donc il y a une hémorragie ménagée. D'accord? Cái này mình nhìn thấy là cái não thất mà vì các cái bể não thì bình thường. Tuy nhiên là các cái dãy quận não ở cái vùng thùy trán kia cạnh cái liềm đại não ấy thì là nó có tăng tín hiệu cái khoang dưới nhẹ đấy. Quand vous suspectez une hémorragie ménagée, vous cherchez du sang partout, pas juste dans les citernes en bas. Il faut regarder tous les sillons. Regardez ici, regardez là, regardez dans les ventricules. D'accord? D'accord. Và mình tìm kiếm các cái chảy máu màng não, mình phải tìm các cái não thất này, các cái bể quanh cuối và tất cả các cái dãy quận não ở cạnh liềm đại não nữa. Ça, c'est un malade qui avait une thrombophélie cérébrale. Moi aussi, je suis fatigué. On la voyait déjà, la thrombophélie. Ici, vous voyez, c'est spontanément hyperdense. Il y a un petit thrombus ici. On pouvait le voir déjà sur le scanner sans injection. Cái trường hợp này là cái huyết khối tĩnh mạch não, một cái tăng tỷ trọng rất là nhỏ ở cái vùng mà trước của cái xoang ở trên. Đấy là cái huyết khối tĩnh mạch ở đây xuất huyết dưới nhẹ. Les anévrismes, ça va donner des hémorragies ménagées dans les citernes de la base, dans les vallées sylviennes. Les hémorragies ménagées en haut de la tête, c'est pas à cause des anévrismes. Il y a plusieurs causes. Ça peut être une thrombophélie cérébrale. Ça peut être Những cái di dạng mạch ấy, những di dạng mạch não mà gây xuất huyết dưới nhẹ thì nó thường là nó sẽ tụ máu ở cái vùng nền sọ. Thế còn các cái xuất huyết mà nó nằm ở vùng đỉnh này, cái vùng liềm đại não này thì mình sẽ xem có phải là cái huyết khối tĩnh mạch không. Ok. Ok. Donc les causes d'hémorragie ménagée en haut de la tête, comme ça, c'est thrombophélie cérébrale, angiopathie amyloïde chez la personne âgée, angiopathie amyloïde. Angiopathie amyloïde, c'est fréquent chez les personnes âgées, c'est surtout des hématomes chez les vieux, des hématomes superficiels. Vous ne connaissez pas? Bon, on en reparlera, c'est pas grave. Il y a d'autres causes, on en reparlera. Và còn một cái nguyên nhân gì đấy là người già nữa thì không phân tích được. Ngoài cái nguyên nhân mà huyết khối tĩnh mạch ra thì còn nguyên nhân gì để người già? Céphalée. Đây là một cái ca khác của bệnh nhân vào viện cũng vì đau đầu dữ dội.
Để trên tìm các lớp vi tính không tiêm thì mình có thấy tổn thương gì không? Có cái C'est un scanner sans injection, on voit pas les artères, hein, c'est un mal antérieur, sylvienne, c'est un mal postérieur. đây là phim chụp không tiêm thuốc, mình không nhìn thấy các cái tăng tỉ trọng của các cái động mạch não, mà kia có cái chỗ tăng tỉ trọng ở cái chỗ mà sau cái phần sau của cái dòng trên. Hypertension, hyperdensité postérieure de la veine. Hyperdensité. Hyper. C'est blanc. Oui. Hyperdensité.